Hello cả nhà, lại là mình, ong mê phim đây. Hôm nay, mình sẽ review một bộ phim cực hay, vừa tình cảm nhân văn, lại vừa vả nhau căng hết nấc. Bộ phim có tựa đề Yêu là Múc, giờ thì cùng xem nhé. Anh chàng châu Á cận thị tốt tính này tên là Marvin, một người tâm huyết với nghề môi giới bất động sản, cực kỳ hiền lành, tốt tính và đáng yêu. Nhưng nếu có một ngày bạn nghĩ rằng sẽ thử bắt nạt hoặc cà khịa với anh chàng này thì không nên nhé. Trừ phi bạn thích đi đầu thai gặp ông bà sớm thì cứ việc. Lý do vì sao ư? Vì trước khi chọn cuộc sống bình yên lương thiện như hiện tại, Marvin là một siêu sát thủ, đấm người không chớp mắt, tắt đèn là một mạng người, mà bật đèn lên là thêm một mạng nữa. Nhưng đó chỉ còn là quá khứ mà thôi. Giờ Marvin đã là một chuyên gia môi giới nhà đất, ngày ngày anh sale nhà dễ như sale cái bút. Khách hàng mê anh như điếu đổ, đồng nghiệp quý anh như người yêu, còn boss thì xem anh như người nhà, mọi thứ cứ êm ả trôi, cho đến một ngày, Marvin nhận được một tấm thiệp đỏ của một người anh đã giết từ lâu, thế éo nào mà giờ người đó lại mở mắt trở lại như zombie cơ chứ. Hoang mang, Marvin chui vào phòng riêng thì ú òa, một đấm vào alo khiến anh ngất lịm, tỉnh dậy với cái tay bị con dao găm chặt vào bàn, còn đối diện là một khứa da đen thượng ẳng biết làm thơ. Nhà thơ này tên là Quạ, sát thủ đồng nghiệp cũ của Marvin, không hiểu là do đen hay do biết nói tiếng chim mà cái tên lại giống người như thế. Quạ đưa cho Marvin một tấm thiệp hồng, tưởng là mời cưới nhưng yếu phải. Quạ hỏi Marvin về một cô gái anh đã giết trước kia và lý do vì cái cớ gì mà giờ người chết lại viết thiệp mừng gửi cho anh thế này. Biết bí mật động trời đã bị lộ, Marvin húc đầu vào mồm thằng nhà thơ, rồi nhanh chóng gỡ con dao ra chuẩn bị chiến. Má, cái mũi vừa sửa 1.000 đô xong, mày chết với ông. Quạ rút lông chim đen, ném tới tấp vào mặt Marvin. Marvin rút lông chim ném lại nhưng không biết cách, cả hai đánh nhau hùng hục bên trong, khiến đồng nghiệp nhà đất của Marvin tưởng anh đang luyện cơ hông chống đẩy. Bất ngờ, Quạ trượt chân té, đập đầu vào bàn, ngã vào cái gối, chìm vào giấc mơ, nhưng mà chưa chết, để chú chim đen ngủ yên trong quần, nhâm trong phòng. Marvin định chạy về nhà bỏ trốn, nhưng ai ngờ đen cũng ngang chìm. Anh bị sếp bế vào phòng riêng để khen thưởng, mắt mờ, máu chảy, tay run lẩy bẩy. Marvin nghĩ thầm, bỏ mẹ rồi, thế này thằng sếp khen hết lời xong thì mình cũng cạn máu. Nghĩ vậy, Marvin đứng phát dậy, nhất quyết xin về nhà đi ỉa, nhưng thằng sếp vẫn nhất định đòi ôm thêm phát nữa mới cho về. Cùng lúc đó, tại trụ sở sát thủ, Marco, tên đàn em thân tín của thằng trùm, biết rằng chim đen đã thất bại trước Marvin. Marco vào phòng báo cho thằng trùm biết và nhận được lệnh cử người khác đi bắt Marvin, và con bé được Marvin tha cho, tên nó là Rose. Marvin lúc này chạy về đến nhà, băng bó cầm máu xong, anh tức tốc gói ghém đồ đạc, chuẩn bị biến mất như chưa từng tồn tại. Thế nhưng chưa kịp chạy trốn thì đã bị bọn sát thủ ập vào tóm cổ, nhưng dạng sát thủ đầu bưởi nhãi nhép này không phải đối thủ của anh. Kevin chấp 2, lần lượt đá văng những chú tu hú của bọn nó lên thiên đường, sau đó anh phi rào như ninja chạy mất. Chạy ra đến xe, cứ nghĩ là thoát rồi, ai dè đứa nào bắn súng điện, khiến anh nhe răng nhìn trời xanh đấm đuối. Mắt mờ dần, Marvin lắp bắp, Rose à em, rồi ngất lịm. Rồi thì giờ đến lượt con bé đồng nghiệp của Marvin, nó tên là Ashley. Tan làm đang định về đi quẩy thì Ashley thấy đèn phòng Marvin vẫn sáng, định làm người tử tế, vào phòng tắt đèn hộ ông bạn thì thấy nguyên con chim, không, con quạ đen đang nằm gối đầu ngủ ngon giữa phòng. Thấy bên cạnh có quyển sổ, Ashley cầm lên đọc, thì mẹ cha ơi, hóa ra chú chim này biết làm thơ. Ashley đọc qua vài dòng đã thấy thơ bay lên tận não. Anh yêu em không hề gian dối, nếu thích rồi đừng có chối em ơi. Lại chúa hài đồng, hợp gu đến thế này, liêm với xỉ cái gì nữa Ly ơi. Đang phê thì con tê tê nó tỉnh dậy, nhầm con quạ. Hai bên nhìn nhau bốn mắt không lời. Quạ nghe Ly đọc thơ của mình thì xúc động, từ trước đến nay chưa đứa nào hiểu thơ anh viết. Ly cũng cảm động bảo, vâng, từ trước đến giờ cũng chưa có thơ nào hiểu được em. Quạ nhìn Ly đắm đuối, lập tức xuất khẩu thành thơ. Anh thật đen, em thì lại trắng, như là trời nắng, bất ngờ có bóng râm. Thế là thôi, ôi hôm nay giữa dòng đời tấp nập, Quạ vô tình đâm phập vào Ly. Còn Marvin lúc này mới tỉnh dậy sau phát dí điện sờ mờ lờ. Bước ra ngoài, cái quần què gì thế này, đứa nào đưa mình vào sàn múa thoát y đây. Nhìn ra xa, Marvin nhận ra đó là Rose. Sau khi ngồi ôn lại chuyện xưa với nhau, Rose chở Marvin đi dạo. Thấy Rose phóng xe ngày càng nhanh, Marvin sợ quá nói, mình đi dạo hay đi đầu thai đây em ơi. Rose chỉ nhìn Marvin đắm đuối nói, em cần anh trở lại làm gã ngày xưa. Rồi cô tăng tốc, lao thẳng đầu vào ô tô. Marvin sợ quá gạt tay lái cứu sống cả hai. Lúc này Rose mới bảo, nếu chúng ta chạy trốn mãi thì cũng có khác gì chết đâu. Anh và em, mình đối mặt với bọn sát thủ đi. Tại nhà của Rose, lúc này thằng Marco, đệ tử của thằng trùm mò tới. Nó vừa vào đã nã súng loạn cả phòng, nhưng Rose đã đoán trước và để lại cho nó một thông điệp, tao sẽ lật tẩy bí mật của mày, sau đó xử bỏ mẹ mày thằng khốn. Hóa ra trước kia Marco đã lừa Rose, rủ đi ăn cắp 4 triệu đô la của thằng trùm, nhưng sau đó Marco đổ hết lỗi cho Rose, và thế là thằng trùm đã cử Marvin đưa Rose ra bãi đất để giết rồi chôn luôn. Nhưng vì Marvin yêu Rose từ lâu nên cuối cùng anh đã thả cô, để giờ cô quay lại trả thù thằng Marco sống bẩn. Rose bắt thằng đàn em của Marco, tên là Kippy, thằng này biết mọi bí mật về vụ ăn trộm tiền của Marco. Dí súng điện vào mặt nó, Rose bắt nó kể ra tất cả mọi thứ cho Marvin nghe. Sợ quá, nó kể hết tất cả. Hóa ra thằng Marco không chỉ muốn giết Rose, mà nó còn biết rằng nếu ép cô chết, Marvin sẽ phạm luật để cứu cô, và nghiễm nhiên nó sẽ trở thành tay sai đắc lực nhất của thằng trùm. Từ giờ nó sẽ ăn trộm mà không sợ ai biết nữa. Và thằng Kippy cũng ngáo ngơ hỏi lại luôn, ủa alo, nhưng mà Marvin cũng biết vụ này rồi, bắt tôi kể lại làm chi má. Rose nhìn Marvin một lúc, rồi cô hỏi, anh biết hết tất cả à?
Và anh cũng nhận việc đi giết em luôn à? Lúc này Marvin lao đến ôm Rose, anh cố gắng giải thích, đúng, anh biết hết mọi chuyện và anh đã nhận việc giết em, vì nếu anh không nhận thì kẻ khác sẽ nhận và thật sự giết em. Anh phải nhận để có thể cứu em, anh không muốn người anh yêu phải chết. Lúc này, ông sếp nhà đất đến tìm Marvin hỏi xem đi ỉa xong chưa, bụng dạ thế nào, nhưng không thấy thằng nhân viên yêu quý của mình ở nhà, mà lại là hai thằng bặm trợn nhìn đã thấy đầy mùi lương thiện rồi. Hóa ra, thằng Trung chính là anh em ruột với Marvin của chúng ta. Hắn hỏi lão sếp, là anh mình làm ăn thế nào, có hiền lành đáng yêu không, hay lại suốt ngày đánh bạn chỗ làm. Ông sếp khen nức nở, rồi nói rằng Marvin là một người tốt, nếu được chọn, tôi sẽ chọn cậu ấy làm em ruột của mình. Câu chuyện thật cảm động, nhưng thế éo nào, thằng Trùm lại không thích điều đó. Nó gầm lên, Marvin chỉ có một người anh em thôi, đó là tao. Nói xong, hắn tiễn luôn ông sếp lên gặp Phật tổ, chỉ bằng cái ống hút. Sáng hôm sau, Marvin vào hỏi tội thằng Kippy ngu si, lý do tại sao nó lại nói ra chuyện kia để Rose giận mình. Kippy thì em là người thật thà có gì nói đó thôi, anh đừng trách em. Marvin tiến lại gần nói thầm, tao có bao giờ trách ai cái gì đâu, tao tiễn họ đi đầu thai luôn ấy. Đang định cho thằng cu một vé lên tàu, thế éo nào khách hàng lại tìm đến mua nhà đúng lúc. Vui chém giết không quên deadline gì đít, Marvin mời khách vào nhà rồi gọi điện cho cái con Ashley Mather, bảo là khách chốt đơn rồi, mang giấy tờ đến ngay để còn ăn hoa hồng em ơi. Nhưng không ngờ, chú chim đen lúc đó đang đậu ngay trên đầu Ashley. Biết Marvin ở đâu, chim đen chuẩn bị đồ nghề đến xử đối thủ thì Ashley ngăn lại. Dù biết chim đen là sát thủ, Ashley vẫn mang thơ ra thuyết phục. Ngoài kia không biết thế giới phang nhau kiểu gì, còn ở đây em với anh sẽ mãi làm thơ, ở lại với em đi anh, kệ mẹ sát thủ, kệ mẹ deadline, đi đăng ký kết hôn với em nhé. Chim đen cảm động thuận cả mặt, nhưng cuối cùng vẫn nói, lấy vợ có vẻ éo ổn. Ashley không chịu buông, xách dép chạy theo, trốn khỏi bà không được đâu thằng Lon. Rose lúc này thì gọi đến cho Marco, chửi nó sờ mờ lờ rồi hỏi tiền tao đâu. Marco vẫn rất nhây, nói rằng có giỏi thì đến trụ sở mà lấy đi con zombie. Nhưng Marco không biết rằng, trên đời này ngoài chọc chó ra, thì còn có một bộ môn thể thao khác mạo hiểm hơn, đó là cà khịa chị em. Ngay lập tức, Rose phóng xe đến trụ sở với tuyên bố, lần này trên người mày có cái gì thò ra thì bà mày cắt hết. Còn Marvin lúc này đang tiếp khách mua nhà, nghe thấy tiếng chuông tưởng là con Ashley mang giấy tờ đến. Ai ngờ, nó mang giấy tờ đến combo thêm một con chim đen trên đầu. Thế này là thế éo nào hả Ly? Anh ơi đừng sợ, chim bảo chim hiền lắm không cắn đâu. Ly ơi là Ly, dại trai đầu thai không hết nhé con ngựa ngựa. Bước vào trong nhà, trong lúc con Ly ngáo làm giấy tờ cho khách, chim đen hỏi Marvin, Rose đang ở đâu? Marvin nói không biết, chim đen lắc đầu, thế này lại phải đụng tay chân rồi. Đang định lao vào nhau, thì bên ngoài bọn sát thủ đầu bưởi đã tìm đến. Bọn nó không đụng tay chân đâu, mà đụng hẳn súng luôn cho thiện cảm nhé. Marvin bảo Ly dẫn khách chạy đi, trong lúc nấp, anh nhìn chim đen và nói, thằng Trung cử người đến giết cả tao và mày đấy, liên minh đi. Đợi cho hai thằng ôn kia mò vào nhà, chim đen bứt lông ra ném tới tấp vào mặt một thằng, nhưng Marvin thì bị thằng còn lại cầm súng dí theo chạy như chó gặp củ giềng. Đang nguy cấp thì ở đâu một ông dân phòng mẫn cán phi vào, đi 7749 đường quyền vào mồm thằng da đen, rồi tuyên bố, tao đai đen karate đây lũ cửa hó. Rồi thanh niên này nhảy vào chỗ Marvin đang nấp, xin chào hàng xóm, tôi mới dọn đến đây. Các anh đang đóng phim à? Marvin hét lên éo phải đâu ông ơi, nhưng không kịp cản. Thanh niên hàng xóm tội nghiệp đứng lên hú một cái rồi ăn cả viên đạn vào đầu, chuyển kiếp ngay trong ngày. Bất ngờ, chim đen lao ra từ góc khuất, tước vũ khí của hai thằng kia, rồi xông phi cho chúng nó ngã ngửa. Nhưng hai đấm một không chuột cũng quẻ, thằng béo lao vào chim đen, húc anh lủng cả tường. Rồi chúng nó thằng cầm thìa, thằng cầm dĩa, lao vào quyết cho chim đen thành chim 7 món luôn. Thấy hai thằng khốn kia đập chú chim đen tuyển của mình, nhà thơ Ashley lao ra cầm cái dép, đút vào mồm thằng béo da đen và bị nó và cho phát lan kình. Thấy vợ tương lai bị tác động vật lý SML, chim đen bật chế độ đồ sát. Trong tích tắc, hai thằng ăn đủ 3.900.000 phát chém, nằm thở đợi tổ tiên đến đón. Marvin ở đâu chạy ra, thấy Ashley nằm một đống, lại tưởng bị chim đen đấm. Thế là hai thằng lại lao vào oánh nhau tiếp. Chim đen kiệt sức, bị Marvin đập SML, nhưng Ashley lao vào cản và kể lại mọi chuyện. Nhìn Ashley chăm sóc chim đen, Marvin nhận ra tình yêu có thể thay đổi mọi thứ. Anh chợt nhớ đến Rose, chạy lên phòng thì cô đã để lại bức thư và đi từ lúc nào không biết. Vứt hết tất cả, Marvin lên xe, quyết chạy đi cứu tình yêu của đời mình. Rose ơi, dù ở đâu, hãy đợi anh, đừng để chậm một giây, anh lại lạc mất em thêm một lần và mãi mãi. Lúc này, Rose lao thẳng vào sao huyệt hét lớn, Marco, mày ra đây, nhưng Marco đã bị xử từ lâu. Tất cả đều là trò của tên trùm, em trai của Marvin. Chính hắn đã bày ra mọi thứ để lừa Rose vào cái bẫy chết người này. Nhưng Rose biết cô sẽ không chết, vì cô không cô đơn. Cô tin rằng Marvin sẽ đến cứu mình. Ngay lúc ấy, Marvin đạp cửa xông vào. Thằng trùm nhìn Marvin rồi nói, chào anh trai, nhưng Marvin không trả lời, nhìn Rose trìu mến, rồi anh hỏi ngắn gọn, thằng nào vừa đánh vợ tao? Cả đám sát thủ cùng lao lên một lúc, nhưng với Marvin, bọn nhãi nhép này chỉ là dạng tôm tép một đấm là nằm. Cứ thằng nào vào là anh xử luôn thằng đó. Các cháu nhao vào càng lúc càng đông, nhưng với Marvin, thời còn trong nghề, anh một lúc đập 100 thằng mới vừa tay, nào, vào hết đi các cháu. Lúc này, Rose ở ngoài máu quá, cũng phải bay bọn lâu nhâu, lao vào quẩy hết nước với người yêu. Hai người nhìn nhau, đánh bọn này thật đau, rồi về ăn lẩu rau anh nhé. Thất thế, bọn trẻ con chuyển sang chơi dao, thế này thì lại đúng sở trường của Marvin. 10 giây 7 phát đâm,
Các cháu đi đầu thai mà không hiểu tại sao nhanh thế. Thằng trùm sai đệ cầm hàng nóng ra sửa Rose, nhưng đúng lúc tóm cổ được Rose thì thằng Marco lại bắn cho vài phát sau lưng, chả hiểu cái kiểu gì, địch ta lẫn lộn, nó lại gần định giở trò với Rose thì ai ngờ ăn nguyên một phát shotgun vào mõm, xuống dưới tiêu tiền âm phủ nhé thằng cửa hó. Marvin lúc này đã vào đến phòng thằng trùm, nhìn thằng em củ cải, Marvin nói, tao đã giết quá nhiều người vì mày, nhưng rồi cuối cùng mày vẫn không để tao và cô ấy yên. Anh em cái quần què, mày chỉ là thằng ham tiền phản bạn thôi. Rồi hai người lao vào nhau. Trình độ hai anh em không khác nhau nên thằng trùm ăn một đấm thì Marvin cũng ăn lại một đập. Rồi thằng trùm nói, có tiền tao làm gì cũng được, mua gì cũng được, kể cả ruột thịt như mày tao cũng mua được nốt. Rồi nó lao vào quyết hạ sát Marvin, nhưng Marvin vẫn đứng yên cho nó đấm. Sâu trong tim Marvin vẫn luôn yêu thương và nuông chiều thằng em ruột của mình hết mực. Anh vẫn hy vọng khi em mình nhìn thấy anh trai đổ máu, nó sẽ nhận ra sự vô nghĩa và tàn nhẫn của đồng tiền. Nhưng cuối cùng anh phải cay đắng nhận ra rằng vì tiền em trai mình thật sự muốn giết mình. Vật ngã thằng em, Marvin đấm trong đau khổ, từng cú đấm như oán trách đứa em trai, vì sao nỡ vì tiền mà giết cả người thân. Rồi bất ngờ dừng lại, Marvin đau khổ nói một câu, tao đi đây Anvin. Gọi tên em trai lần cuối, Marvin lặng lẽ bỏ đi trong nước mắt. Sau này, Marvin và Joe sống hạnh phúc bên nhau tại quán múa thoát y, Adley và chim đen thì lên núi làm thơ. Còn thằng em trai mất dạy đã bị bọn Nga ngố bắt đi vì làm hỏng kèo làm ăn của chúng nó. Bộ phim đến đây là hết, với thông điệp rằng cuộc sống luôn có vô vàn cách kiếm tiền và sống hạnh phúc. Chúng ta có thể nhiều tiền, cũng có thể ít tiền, nhưng đừng bao giờ vì nó mà đánh đổi tình thân ruột thịt, phản bội gia đình. Cảm ơn các bạn đã cùng Ong Mê Phim theo dõi bộ phim. Hãy ủng hộ mình một like để giúp kênh có thêm động lực ra nhiều video hay hơn nhé. Hẹn gặp lại các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo. Chúc các bạn nhiều sức khỏe, niềm vui và thành công. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.